Vừa đã thành tựu trong tôi bội nghĩa. Ăn nói đàng hoàng chút đi, đừng nhớ. Đến lúc xem thử rốt cuộc cô ta ở nhà mặt thẳng là hoàn cảnh này. Em gái là từ hai em hai mẹ gả về nhà giàu. Thầy mới nói người thân nghèo như bọn chị không dám tới Việt Nam. Nhưng tụi em nghe cái đồn cầu trong nhà cũng chẳng còn ai cọ nữa nữa. Các anh để là cái thiên mạc người của người lý. Bố cũng nằm trên người mẹ từ người chăm sóc. Mấy em còn thích hơn không? Thì con con chị lúc trước là chị khóc lóc ở lại nhà mặt thẳng ở bên bố. Để làm bố nhà bố. Thì em bố